Tony xin chào bà con cô bác nha. Tony cũng đang ở dưới quê ở Bình Dương, Dầu Tiếng, Bình Dương. Rồi anh Tony chào Xuyên nha. Dạ em chào anh Tony. Dạ, em chào bà con cô bác. Hôm nay Tony nhờ Xuyên chia sẻ về cái chi phí mà thuê nhà ở cái vùng quê này như thế nào. Và đây là Tony nhắc lại là Dầu Tiếng, Bình Dương thì cách Sài Gòn khoảng chừng 2 giờ lái xe nha bà con. Giáp ranh với Tây Ninh. Ở đây thì cũng có nhiều cái địa điểm du lịch, và cái cuộc sống mà Tony về đây á, thấy nó bình yên lắm bà con, rồi ăn rau sạch, rồi người ta hầu như là tự trồng trọt, rồi cái chi phí sinh hoạt ăn uống Xuyên có nói trong cái clip vừa rồi á, là khoảng chừng có 200 đô, 250 đô này nọ thôi một tháng á. Bây giờ Xuyên chia sẻ về cái thuê nhà thì như thế nào? Dạ, như ở đây á, thì nếu mà nói mà để mà thuê mà khu chung cư rồi thì không có, nhưng mà ở đây là thuê nhà nguyên căn thì có. Nhà nguyên căn. Ví dụ như cái nhà này của em nè, thì nếu mà trước đây á mà bất động sản đang còn cao á thì em có thể cho thuê mỗi một tháng là 3 triệu. Còn dưới hiện tại á thì cho thuê 2 triệu thôi anh. 2 triệu. 2 triệu là khoảng chừng 80 đô. Một chút thì Tony sẽ xin phép Xuyên đi để quay cái một chút về cái căn nhà mà Xuyên nói là chỉ thuê 2 triệu đô, cái gì? 2 triệu. 2 triệu đồng là khoảng chừng 80 đô. 2 triệu Việt Nam đồng đó. Nhưng mà cái nhà của em thì anh thấy là rất là rộng rãi luôn, thoáng mát đồ, nói chung là ở đây dưới giá 2 triệu là ở rất là thoải mái luôn. Bà con nhìn ở ngoài trước á, là cái đường đó là cũng rộng ha, cái đường đó cũng Xuyên nhìn cái đường này là khoảng chừng ngang á hả anh? 6 mét hay gì ha? Ngang chắc cũng cỡ đó. 6 mét. 6 mét có nghĩa là mình 6 mét là mình chạy chiếc xe hơi này, rồi chiếc xe hơi ngược lại là thoải mái luôn. Cái này xe tải vô cũng được anh, xe tải đường này 6 mét là đường lớn á, nó cũng lớn á. Còn cái giá nó chênh lệch thì sao? Ví dụ như mình không nói cái nhà này, nhưng mà mình nói những cái nhà kia thì sao? Nếu mà những cái nhà mà nó tồi tàn hơn nhà em á, nó xấu hơn, nó ở trong vùng sâu vùng xa hơn á, đó thì cỡ chừng 1,5 triệu một tháng à. 1,5 triệu cỡ 40 đô, 50 đô, 60 đô. Tại vì cái nhà của em nó cũng ở đây nó cũng gần với thị trấn, cho nên là nói là ở đây mà buồn thì nó cũng không buồn lắm đâu. Ở đây là thuộc về thị trấn. Dạ. Rồi ở cái vùng này là sao, bà con ở đây là người ta sống lâu không, hay là cũng là những cái người mà thuê trọ rồi người ta? Dạ không, ở đây không có nhà trọ cho thuê anh. Không ở có đây luôn. Là đa số là bà con là người ta sống lâu năm, là kiểu gốc ở đây luôn á. Tức có nhiều người ở miền Trung á, họ vô, nhưng mà họ vô cũng mấy chục năm rồi, họ vô từ cái năm 80 mấy tới bây giờ luôn. 40 mấy năm. Dạ, người miền Trung thì anh cũng biết rồi, rất là thật thà. Bà con ở đây người ta sống, người ta thật thà giản dị lắm. Có rau ăn rau, có cháo ăn cháo à. Đúng rồi, tôi đi hôm qua có lái xe vòng vòng ở đây thì thấy bà con trồng trọt rất là nhiều, chăn nuôi cũng nhiều, rồi hầu như là bầu mướp, rồi rau lan này nọ rất là nhiều, người ta tự trồng người ta ăn luôn, khỏi có đi siêu thị mua này nọ, đúng không? Theo như mà em thấy mà mấy cô bác đồ ở Việt kiều hải ngoại đồ á mà về Việt Nam á, thì nếu mà không có thích cái sự ồn ào náo nhiệt như thành phố á, thì mình chọn những cái vùng tỉnh, trên tỉnh đồ xa xa mấy cái thành thị một chút, thì đồ ăn và nhà cửa đồ giặt giá cả nó rất là rẻ, cho nên là mình có thể mình về mình sống được thời gian lâu hơn đó. Còn nếu mà mình ở những cái trung tâm á thì nó ồn ào với mà chi phí nó cũng đắt đỏ, nhà ở nó cũng đắt đỏ, mà đồ ăn thức uống nó cũng đắt đỏ hơn. Với một phần nữa là tuy rằng nó mắc, nhưng mà đồ ăn thì chưa chắc gì là nó được là đồ ăn sạch. Còn ở vùng quê á, thì chi phí nó rẻ, đồ ăn nó rẻ, nhưng không phải là nó rẻ mà là đồ bẩn, mà nó vẫn là đồ sạch. Tại vì ở đây á, thì bà con người ta trồng được, người ta trồng được rồi người ta ăn không hết, rồi người ta mang ra chợ người ta bán. Thì mình khi mà mình đi chợ á, mình có thể là lựa chọn
Ví dụ như những cái rau thịt cá đồ mà người ta nhập từ ở cái chỗ khác tới á, thì mình nên hạn chế. Còn ví dụ như là mình ăn những cái đồ mà ở đây người ta đem ra người ta bán, ví dụ như là rau củ quả hay là cá sông đồ này kia đó, thì mình có thể là mua. Tức là người ta bắt cá hoặc là người ta trồng rau củ quả ở nhà mà nhiều quá rồi người ta đem ra chợ người ta bán. Dạ. Rồi nuôi heo này nó cũng vậy nữa, nuôi heo, nuôi gà, nuôi vịt này nó ở đây là thông thường là người ta mổ một con heo là người ta chia cho lối xóm, người vài 3 ký này nó về ăn. Cũng có, mình đi chợ thì cũng có heo người ta nuôi người ta bán, nhưng mà nó vẫn đỡ hơn những cái heo mà anh ở dưới thành thị là heo kiểu nuôi công nghiệp. Ở đây thì người ta cũng vẫn, nếu mà để bà con nuôi không thì nó cũng không có đủ cung cấp. Người ta nuôi là chỉ là kiểu như người ta sợ ăn ở ngoài nó nhiều quá chất á, nên người ta tự nuôi người ta ăn, nhưng mà kiểu là ăn không có hết thì người ta chia cho bà con lối xóm. Còn nếu mà mình bắt buộc mình ra chợ mình mua mình ăn á, theo như em biết thì heo ở đây thì nó vẫn, người ta nuôi nó vẫn đỡ hơn là những cái heo mà nuôi công nghiệp ở dưới kia. Dạ. Còn bây giờ nói về cái vụ mà thuê nhà đó, nãy Xuyên có nói là khoảng chừng 1 triệu, 1,5 triệu thôi, mình đừng nói mấy cái nhà mà nó quá xa vậy đi. Giờ cái nhà mà cũng đại khái là cách trung tâm, cách thị trấn cũng một vài cây số đi. Dạ, thì một căn nhà là thông thường nó có 1 phòng, 2 phòng là nó có cái khu vườn cho mình trồng rau luôn phải không? Dạ đúng rồi, thoải mái lắm anh. Thì nếu mà ở trong mà mình không buôn bán được á thì nó cỡ tầm 3 triệu. 3 triệu. Còn nếu mà mình buôn bán rồi mình ở ngoài mặt tiền á thì nó đắt hơn, 6-7 triệu. Ở ngoài mặt tiền á bà con là nó hơi ồn ào nha, cái đó là mình phải chấp nhận. Còn ở trong giống như là mấy cái con đường mà cỡ 6 mét, 7-8 mét ở trong đường quê như thế này á, thì khoảng chừng 2 triệu, 2 triệu mấy, mà cái nhà là có khu vườn này nọ cho mình trồng trọt, chăn nuôi cũng được luôn. Dạ. Vậy là tuyệt vời ha. Như cái nhà của em thì cỡ tầm 2 triệu, 2,5 triệu là ok, nhưng mà nếu mà 2,5 triệu ở đây là thoải mái lắm luôn anh. Thoải mái. Và em có đất đồ ở đằng sau để cho trồng trọt luôn. Em vẫn còn dư đất ở đằng sau. Rồi đằng trước là có chỗ để xe hơi. Đó, đường xá đồ thì. Rồi cái nhà này là có mấy phòng ngủ? Dạ, ở dưới thì em, tại vì em độc thân á, cho nên là ở dưới em có một cái phòng ngủ thôi, nhưng mà cái phòng lớn lắm. Phòng lớn. Xong rồi ở trên này là 1 phòng, là cũng được 2 phòng ngủ. Ở đây giống như là cái gác ha, cái lầu, cái gác vậy đó. Không, bây giờ Xuyên có thể có ngại không mình quay sơ cái căn nhà mà 2 triệu để cho bà con xem như thế nào? Thuê 2 triệu là cỡ 80 đô 1 tháng ha? Dạ dạ. Hả? Được anh. Được phải không? Dạ được. Rồi thôi giờ mình đi nha. Ok, rồi bây giờ Xuyên dẫn đi coi đâu thử cái phòng này như thế nào ha. Dạ, đây là cái phòng này là ở trên anh. Em thì ít có lên đây lắm. Với phần giờ em không có ở đây nữa đó. Cái phòng này ở trên là bề ngang chắc cũng được. Bề ngang 4 mét. 4 mét. Bề dài chắc cũng 4,5 mét. 4,5 mét ha. Dạ. Và cái phòng trên này là nó còn nhẵn rồi đó, còn cái phòng kia ở dưới của em bự lắm. Đâu Xuyên, cái nước này là cái gì Xuyên? Mấy cái máy này là cái dàn lọc nè anh. Cái này là cái dàn lọc nước, là em đóng nước giếng xong rồi em gắn cái dàn lọc vậy em xài luôn. Cái dàn lọc để cho nó lọc lại cho nó sạch đúng không? Dạ đúng rồi. Mặc dù nước giếng ở đây thì nó trong lắm, nhưng mà mình kỹ thì mình vẫn cứ phải lọc. Mình lọc lại mình xài cho nó chắc ăn. Rồi bây giờ đâu mình đi xuống mình coi thử cái đi anh. Cái phòng bà con thấy nè, cái cảnh vùng quê là vậy nè bà con. Ở đây nếu mà em nghĩ cô bác mà lớn tuổi một chút á, không có thích cái sự ồn ào á, thì về đây ở như vậy là nó vừa bình yên vừa thoải mái, mà chi phí nó lại rất là rẻ luôn. Tại vì nhà nó cũng rẻ nè, rồi đồ ăn thức uống cũng rẻ, cái gì cũng rẻ hết á. Mà cuộc sống thì nó lại yên bình nữa, không khí thì nó lại mát mẻ anh. Xung quanh nè bà con. Đúng rồi, cái nhà ở Việt Nam thì có cái cổng rào vậy nè, để mình có thể đậu xe này nọ cho nó. Cái sân của em là đậu được mấy chiếc xe luôn á.
Đúng rồi, cái sân này đậu mấy chiếc xe luôn nè, rộng quá trời rộng. Cái sân của em là đậu được mấy cái chiếc xe luôn anh. Là nãy mình đi lên là cái ở trên á bà con, ở trên là một phòng ở trên á. Căn nhà này xây theo cái kiểu mà giống như là độc lạ nha. Kiểu này cái kiểu này là ngày xưa là người ta tính mở cái quán cà phê, quán bar đâu anh. Đó. Rồi bây giờ đi vô coi thử một cái nha. Cái này là phòng khách anh. Phòng khách. Dạ, phòng khách nhưng mà nhà em có tới 2 cái gian bếp lận. Cái này hồi đó tại vì hồi đó tính mở cái quán cà phê á, cho nên là xây cái phòng này, cho nên là làm cái gian bếp ở đây. Nhưng mà sau này người ta không có bán cà phê, rồi người ta mới bán lại cho em. Rồi em mua rồi. Giống như là cái bar nè, cái quầy bar để mà. Đúng rồi, họ làm cái này giống như cái quầy bar vậy đó, để rượu để này kia. Rồi em mua rồi em mới em xây thêm khúc đằng sau nè, để em ở. Cái này ở bên trong nè. Đây là cái phòng ngủ hả? Dạ. Rộng quá trời hả? Rộng lắm anh, thoải mái luôn á. Quá trời rộng. Cái phòng này ở thoải mái lắm luôn. Rồi thôi, cái phòng ngủ không quay chi tiết đâu. Còn dưới đây là cái bếp chính ở dưới đây. Tại em lâu lâu em mới về cho nên là thôi em nấu ở trên đó. Chứ còn để bếp chính. Dạ, còn nếu mà ở thật sự là nấu ở dưới này. Nấu ở dưới này cho nó thoải mái. Còn trên đó thì nó hơi chật chội á. Còn ở đằng sau đó là cũng có nữa đó hả? Ở đằng sau là mình trồng trọt này nó được luôn. Ở đằng sau là trồng được nè anh quay cho bà con coi nè, đó thấy không? Rồi cái đó là cái môn hả? Môn. Rồi cái này là khoai mỡ, bạc hà này, rồi khá lạ hết trơn. Chuối, khoai mì đâu. Xả. Rồi cái cảnh đồng quê là vậy là bà con ha. Ở dưới đó có mấy bụi tre ở dưới đó đó anh. Bẻ măng ở dưới đó đó. Có măng tre dưới luôn. Dạ, rồi có cá nữa. Wow. Ở dưới đó có suối, có cá ở dưới nữa. Đây là. Wow, tuyệt vời ha. Theo như em nghĩ bà con cô bác ở hải ngoại mà lớn tuổi là có thể chọn những cái nơi này. Ở đây cũng như sống yên bình ha. Là nó phù hợp. Đúng rồi, hôm qua Anthony mới lái xe đó, thì thấy ở đây bà con lớn tuổi sống rất là nhiều mà sống yên bình lắm. Còn như mấy bạn còn trẻ tuổi thì ở đây không phù hợp. Theo như em nghĩ ở đây không phù hợp. Trẻ tuổi quá thì ở đây không phù hợp. Dạ, còn ví dụ như mà lớn tuổi á, muốn nghỉ hưu á, em thấy về đây là yên bình. Tại vì cuộc sống thì yên bình, chi phí thì rẻ. Đó, rồi đồ ăn thức uống thì nó cũng sạch sẽ hơn, nó ít quá chắc hơn. Đây là tuyệt vời rồi. Dạ. Thôi vậy giờ mình đi lên ha anh. Vậy là cũng biết là cái căn nhà mà cho thuê 2 triệu cũng như có rất là nhiều người hỏi cái chi phí mà thuê nhà ở Việt Nam như thế nào, cho nên Tony quay để mình biết thêm một chút. Cái này em cho thuê 2 triệu là rẻ lắm luôn á anh. Rất là rẻ. Chứ còn như lúc trước mà chưa có dịch á, là cái nhà này là cho thuê 3 triệu anh. Rồi bà con ơi, tôi đi quay một cái căn nhà mẫu thôi, và cho thuê là 2 triệu cỡ 80 đô một tháng. Và cảm ơn Xuyên rất là nhiều. Tôi đi cũng cảm ơn bà con cô bác đã xem nha. Thật ra có rất là nhiều cái căn nhà mà ở những cái vùng quê như thế này họ cho thuê rất là rẻ, có vườn rồi trồng trọt này nọ, rất là phù hợp với những người thích cái không gian yên tĩnh này nọ. Rồi tôi đi cảm ơn Xuyên nha. Dạ rồi em cảm ơn anh Tony. Rồi xin chào tạm biệt bà con cô bác. Chúc bà con có một ngày mới vui vẻ và hạnh phúc. Rồi bye bye.